Xin chào các bạn. Ông bà ta có câu, có thờ có thiêng, có kiêng có lành. Năm mới sắp đến, mang theo nhiều niềm vui và hạnh phúc cho mọi nhà. Đối với người Việt, dịp đầu năm luôn có phong tục và rất nhiều điều kiêng kỵ mà người dân cần tuân thủ để tránh mang lại vận xui và xui xẻo trong năm mới. Vì thế, để có một cái Tết an lành và may mắn, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 25 điều cấm ở Việt Nam trong ngày Tết mà hầu hết mọi người chưa biết nhé. 25. Cấm quét nhà vào ngày Tết. Vào ngày mùng 1 Tết, chúng ta tuyệt đối không nên động đến cây chổi để quét nhà. Nếu làm điều này, đồng nghĩa với việc bạn quét hết tài lộc ra khỏi nhà. Mặt khác, sau khi dọn nhà trước ngày mùng 1, cũng cần cất chổi đi. Bởi năm mới, mất chổi là một điều xui rủi, tương đương với việc bị trộm hết của cải. Không cho ai mượn lửa. Lửa tượng trưng cho niềm hy vọng, sự may mắn, thành công. Vì vậy mà người ta kiêng cho lửa vào những ngày đầu năm. Bởi đó là cho đi sự may mắn của mình. Còn dao và kéo được coi là biểu tượng của sự chia cách, xung đột và xui xẻo. Người Việt tin rằng nếu cho mượn dao, kéo vào đầu năm mới, sẽ chia cách tài lộc và vận may của người cho mượn. Vì vậy các bạn nên tránh điều cấm kỵ này nhé. 23. Cấm ngủ dậy muộn vào ngày mùng 1. Ngày Tết, ai nấy đều đi chơi nhiều, dẫn đến việc ngủ vui, dậy muộn. Điều này là đại kỵ trong ngày Tết, nhất là vào mùng 1 Tết. Ngủ nướng vào ngày đầu năm bị coi là biểu hiện của sự lười biếng. Người Việt tin rằng nếu bạn lười biếng vào ngày đầu năm, thì cả năm sẽ trì trệ và không may mắn. Nên các gia đình thường dậy rất sớm để cúng tổ tiên, đi tảo mộ. Nhà bạn nào có thói quen này, hãy comment bên dưới phần bình luận nhé. 22. Không vứt rác vào ngày Tết. Đây là một phong tục xuất phát từ một truyền thuyết tại Trung Quốc. Chuyện kể về một người lái buôn được Thủy Thần tặng cho một cô hầu tên là Như Nguyệt. Kể từ đó, ông trở nên phát tài và giàu có. Cho đến một năm, vào ngày mùng 1 Tết, Như Nguyệt sợ ý mắc lỗi nên bị ông chủ đánh đập. Tủi thân, cô nàng hóa thành đống rác cạnh cửa ra vào. Lái buôn không biết nên sai người mang rác đổ đi. Từ đó ông ta trở nên nghèo khó. Chính vì vậy mà người ta cho rằng không nên đổ rác vào ngày mùng 1 Tết, vì tài lộc sẽ tan biến hết, gặp nhiều khó khăn. 21. Cấm cho người khác mượn gương. Từ phương Đông cho tới phương Tây đều liên tưởng chiếc gương với thế lực mờ ám nào đó. Mỗi một chiếc gương đều có linh hồn của riêng mình. Vì thế, gương cũng là một trong những thứ không nên cho mượn vào ngày Tết. Một khi cho người khác mượn gương, có thể ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề tinh thần, sức khỏe, tiền bạc, gây ra những tai họa ngoài ý muốn. 20. Không đóng cửa nhà vào ngày Tết. Người xưa quan niệm thần tài vào nhà qua cửa chính. Nếu đóng chặt cửa, thần tài không thể vào được. Gia đình sẽ gặp phải vận xui, thiếu thốn. Hơn nữa, việc đóng cửa vào những ngày đầu năm còn được xem là một hành động bất kính với thần linh, có thể dẫn đến những điều không may mắn. Ngoài ra, người Việt còn cấm dùng kim chỉ ngày Tết. Nó mang lại xui xẻo cho gia đình, đặc biệt là khi kim đâm vào tay, gây chảy máu, bị coi là điềm gỡ trong ngày đầu năm. 19. Cấm cãi vã, xung đột, khóc lóc vào ngày Tết. Việc cãi nhau trong những ngày đầu năm có thể khiến cả năm gặp điềm xui, dễ xảy ra bất hòa không mong muốn trong các mối quan hệ. Vào những ngày Tết, mọi người thường cố giữ hòa khí, không tranh cãi, gắt gỏng để cả năm vui vẻ, hòa thuận. Những ngày này, dù trẻ nhỏ có nghịch ngợm, phạm lỗi, người lớn cũng chỉ cười xoa bỏ qua, tránh quát mắng, lớn tiếng để đón một năm đầy may mắn và hạnh phúc. 18.
cấm cắt tóc vào ngày Tết. Ông bà ta quan niệm tóc gắn liền với cơ thể của con người, chúng đại diện cho sức khỏe. Nếu cắt tóc vào ngày đầu năm, tức là đang cắt đi vận may, tài lộc và sức khỏe của chính mình. Chính vì vậy mà người Việt thường cắt tóc trước Tết để làm đẹp bản thân đón Tết, với mong muốn một năm mới nhiều điều tốt đẹp. 17. Không cho ai vào nhà khi chưa đón khách đầu năm. Trong văn hóa Việt Nam, người ta tin rằng người đầu tiên bước vào nhà vào sáng mùng 1 Tết sẽ ảnh hưởng đến vận mệnh của gia đình trong suốt năm. Nếu là người mang lại điều không may, sẽ khiến gia đình gặp xui xẻo. Vì vậy, người dân thường đợi người may mắn như người thân, bạn bè có tuổi hoặc sự nghiệp ổn định đến chúc Tết đầu tiên. Điều cấm kỵ này xuất phát từ quan niệm dân gian và tín ngưỡng tâm linh, với mong muốn mang lại một năm mới đầy tài lộc, hạnh phúc và bình an. 16. Không để đổ vỡ đồ đạc. Việc đổ vỡ đồ dùng trong nhà là một trong những điều cấm kỵ trong ngày Tết ở Việt Nam. Đây là một điềm báo xấu về sự chia ly, ly tán trong các mối quan hệ trong năm mới. Vậy nên khi dọn dẹp nhà cửa đón Tết, hãy cố gắng sắp xếp tất cả các vật dụng dễ vỡ như bát, ly thủy tinh, lọ hoa ở những nơi an toàn nhất có thể. Nếu nhà bạn có con nhỏ, hãy chú ý chúng và nhắc nhở những đứa trẻ cẩn thận hơn khi năm mới đến. 15. Không mặc đồ rách, hư hỏng. Mặc đồ rách dù theo phong cách thời trang hiện đại vẫn bị xem là điều tối kỵ trong ngày Tết. Quan niệm truyền thống cho rằng quần áo rách thể hiện sự nghèo khó, lôi thôi, từ đó sẽ mang đến điều xui xẻo cho cả năm. Vì điều này nên hầu như ai cũng mua sắm đồ mới vào cuối năm. Và những ngày Tết, người Việt thường mặc quần áo mới, đẹp và tươm tất, thể hiện sự khởi đầu suôn sẻ và may mắn. 14. Không đi thăm người bệnh vào Tết. Năm mới, ai cũng cầu mong những điều tốt lành, đặc biệt là sức khỏe, nên người Việt rất kỵ đi thăm những gia đình có người bệnh vào dịp Tết. Người Việt tin rằng đến nhà người bệnh có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của cả gia đình trong năm mới. Vì vậy họ tránh không đi thăm người bệnh hoặc gia đình có tang. Ngoài ra thì người dân cũng kiêng kỵ việc uống thuốc hay đến bệnh viện khám bệnh vào những ngày Tết. 13. Không ăn những món ăn có vị quá đắng hoặc chua. Trong những ngày Tết, người Việt thường kiêng ăn các món có vị quá đắng hoặc chua. Thậm chí người ta cũng tránh xa các món cay, mặn, chát. Bởi theo quan niệm dân gian, nó tượng trưng cho sự khổ cực, đắng cay trong cuộc sống. Điều này thể hiện mọi người mong muốn tránh những điều đắng cay, khó chịu để đón nhận sự may mắn và sự bình an trong năm mới. 12. Cấm người có tang. Ngày Tết là ngày vui của mọi nhà, ngày mở đầu cho vận hội hanh thông của cả một năm, có ý nghĩa rất thiêng liêng. Nên nếu đang có tang, bạn không được đến nhà bất cứ ai trong 3 ngày Tết, mà chỉ được đến nhà từ đường để cúng bái tổ tiên. Ngoài ra, bạn cũng không nên đi thăm chúc Tết những gia đình có tang, vì người Việt tin rằng điều này có thể mang lại sự xui xẻo và đau buồn cho gia đình mình trong năm mới. 11. Không đưa tay nhận quà đầu năm bằng tay trái. Khi được ai tặng quà hay lì xì ngày Tết, bạn nên nhận bằng tay phải thay vì tay trái. Bởi tay trái được cho là không may mắn và tượng trưng cho điều xui xẻo, nên người Việt thường kiêng dùng tay trái khi nhận quà hoặc tiền vào ngày Tết. Ngược lại, nếu nhận bằng tay phải, nó thể hiện sự tôn trọng và mang đến điều may mắn trong năm mới. 10. Không ăn thịt bò vào Tết. Mặc dù không phải là phong tục chung ở tất cả các vùng, nhưng trong nhiều gia đình người Việt, thịt bò thường không được dùng trong ngày Tết. Vì trước đây, chúng là công cụ lao động chính. Luật cấm ăn thịt trâu bò được triều đại Lý, Trần ban hành và tiếp tục tới triều Nguyễn. Ngoài ra, một số người quan niệm ăn thịt bò ngày Tết là xui xẻo, vì từ bò nghe giống với từ khó, tức là khó khăn, gian khổ.
Ngoài ra, người dân ở một số vùng cũng không ăn cá mè ngày Tết, vì chữ mè được cho là mang ý nghĩa hẹp hòi, nhỏ nhen. Chín, không bắt đầu công việc lớn vào ngày mùng 1. Người Việt thường tránh bắt đầu những công việc lớn, quan trọng vào ngày đầu năm, ví dụ như xây nhà, mở cửa hàng hay làm lễ cưới. Vì theo dân gian, mùng 1 đầu năm là ngày thiêng nên cần giữ yên tĩnh, tránh làm việc nặng, ồn ào để không xua đuổi may mắn. Do vậy, trong ngày mùng 1 Tết, hầu hết tất cả mọi người đều dành thời gian cho việc cúng bái tổ tiên và thăm viếng người thân. 8. Cắm gội đầu vào ngày mùng 1. Theo quan niệm người xưa, không được gội đầu vào ngày đầu tiên của năm mới. Việc làm này sẽ gột rửa, cuốn trôi tài lộc của cả năm. Cùng với đó, việc gội đầu ngày đầu năm mới có thể khiến tài năng cùng với kiến thức đã tích lũy trong năm cũ bị trôi sạch. Hơn nữa, việc xõa tóc lúc gội đầu tương đồng với hình ảnh ma quái, cõi âm. Do vậy, việc này bị cấm trong năm mới để tránh những điều xui xẻo. Bạn cũng không được cắt móng tay, móng chân vào ngày đầu năm. Nó bị xem là không tốt, vì có thể làm mất đi sự may mắn của cả năm. Vậy nên gần Tết, các tiệm nail spa thường đông đúc, một phần vì người Việt muốn làm đẹp để đón năm mới. Bảy, không cho trẻ em làm mất đồ vào dịp Tết. Trong những ngày đầu năm mới, người lớn thường nhắc nhở trẻ em phải giữ gìn đồ đạc cẩn thận, không để mất. Vì người ta tin rằng điều đó sẽ khiến gia đình gặp khó khăn và mất mát trong năm mới. 6. Cấm vay mượn tiền bạc vào dịp Tết. Một trong những điều kiêng kỵ ngày Tết đa số người Việt đều tránh, đó là vay tiền. Theo quan niệm xưa, việc cho vay mượn tiền đầu năm sẽ khiến cả năm làm ăn thất bát, túng thiếu và luôn trong tình trạng nợ nần. Còn nếu bạn nào cho người khác mượn tiền, sẽ làm cho tiền bạc bị phát tán, mất lộc, dâng vận may, tiền tài của mình cho người khác, làm ăn không phát đạt. Chẳng những không cho mượn tiền, bạn cũng không nên cho người khác mượn đồ đạc trong dịp Tết. Nó sẽ mang lại sự thiếu thốn, nghèo khó cho bạn trong suốt năm tới. 5. Không nhắc đến những từ xui xẻo, chết chóc. Theo quan niệm xưa, những phát ngôn đầu năm có thể ảnh hưởng đến những việc sẽ xảy ra trong năm mới. Vì vậy, mỗi lời nói vào những ngày Tết đều phải rất cẩn trọng, tránh nói những điều xui xẻo, nói tục dù chỉ là đùa vui. Người ta sẽ không nói những từ có liên quan đến cái chết. Ngoài ra, những lời như tôi nghèo hoặc tôi khổ cũng là điều kiêng kỵ, vì người Việt tin rằng những lời nói này sẽ kéo theo những điều không may mắn trong năm tới. 4. Không mặc đồ đen hoặc trắng. Người xưa quan niệm đen trắng là màu của lễ tang, của chết chóc, cho nên vào những ngày đầu năm mới, người ta thường chọn những màu sắc tươi mới, rực rỡ như đỏ, vàng, cam để mong một năm luôn vui vẻ, may mắn và thịnh vượng. Tuy nhiên ngày nay, việc mặc trang phục không còn quá cầu kỳ, người ta có thể phối đồ sao cho lịch sự, sang trọng mà thoải mái trong ngày đầu năm. 3. Không thả chim, thả cá vào ngày Tết. Ở một số nơi, người dân kiêng thả chim, thả cá vào ngày đầu năm mới. Họ cho rằng điều này sẽ mang lại sự tán gia bại sản, hoặc tượng trưng cho việc bay mất tài lộc, may mắn của gia đình. 2. Không dùng dao kéo trong ngày Tết. Kiêng động tới dao kéo trong ngày Tết mang ý nghĩa tâm linh và tín ngưỡng, bởi dao kéo được xem là công cụ sắc bén, có tính sát thương lớn. Trong ngày Tết, việc sử dụng dao kéo có thể cắt đứt may mắn và mang lại điểm xấu cho gia đình. 1. Không để đèn tắt trong đêm giao thừa. Người Việt tin rằng ánh sáng trong đêm giao thừa tượng trưng cho sự hy vọng và khởi đầu tươi sáng. Chính vì vậy, không nên tắt toàn bộ đèn trong nhà vào đêm giao thừa, đặc biệt là những ngọn đèn trên bàn thờ tổ tiên hoặc thần tài. Việc đốt đèn đến bình minh
có ý nghĩa xua đuổi mọi điều xui xẻo trong năm cũ và chào đón năm mới với những điều tốt đẹp, sáng rỡ. Bạn tin vào những điều kiêng kỵ nào trong ngày Tết và thực hiện nó ra sao? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!